Chào bạn, có hội viên có Mỹ so sánh Hàn Quốc và Việt Nam. Đó tất nhiên là một phản ứng với việc Tổng thống Hàn Quốc thăm Việt Nam gần đây. Thật ra lúc ban đầu mình rất ngại bàn về chủ đề này, vì thế khó tránh không nhắc đến một số nội dung tiêu cực. Dù sao mình vẫn đi đọc mấy cuốn sách liên quan. Sau đó mình rất ngạc nhiên vì phát hiện có một cuốn sách vừa mới được dịch sang tiếng Việt vào năm 2025, tức là Truyền thống Việt Nam qua thực tế 1920 đến 1945 của David Gilmour. Từ đó mình bớt lo ngại một chút, hình như nhà nước Việt Nam muốn khuyến khích người ta nhìn nhận Việt Nam một cách khách quan hơn. Thế nên với tư cách là một YouTuber kiếm sống nhờ khán giả Việt Nam, mình tất nhiên phải hưởng ứng. Tất nhiên mình sẽ không đơn thuần trình bày Việt Nam lạc hậu như thế nào so với Hàn Quốc. Đó là nội dung đã có nhiều kênh làm rồi. Cái mà mình muốn trình bày là bây giờ Việt Nam có vẻ hộ Hàn Quốc nhưng họ không tinh vị. Mình có suy nghĩ như vậy, là vì gần đây mình gặp lại một người bạn Hàn Quốc ở thành phố Hồ Chí Minh. Trước đây mình quen anh ta khi cũng du học ở Trung Quốc. Về sau anh ta làm việc tại công ty Hàn Quốc ở Trung Quốc. Mình thì rời Trung Quốc và ít liên lạc. Không ngờ gần đây anh ta liên hệ lại với mình. Hóa ra anh ta đã rời Trung Quốc từ năm 2021 và hiện đang làm việc tại một công ty Hàn Quốc ở Việt Nam. Sau khi gặp nhau, chúng mình tự nhiên so sánh Hàn Quốc và Việt Nam. Mình nói hiện nay có nhiều người Việt rất ngưỡng mộ Park Chung Hee, giống như đang muốn học theo Hàn Quốc để xây dựng tập đoàn siêu lớn như Chepo. Anh ta cười và nói Việt Nam nên học Nhật Bản, nhớ Mỹ là chủ nhà tư bản lành mạnh, còn Hàn Quốc là chủ nhà tư bản không tốt. Anh ta giải thích rằng tiền lương ở các tập đoàn lớn của Hàn Quốc có thể cao cấp 2 đến 3 lần so với doanh nghiệp bình thường, trong khi ở Nhật thì chênh lệch không lớn như vậy, khoảng cách giao nhau ở Hàn Quốc quá lớn. Sau đó mình cho anh ta xem một video YouTube Hàn Quốc mà nhiều người Việt biết, có tiêu đề lý do tại sao tương lai kinh tế Việt Nam lại ảm đạm gần như là không thể. Anh ta xem xong thì đồng ý rằng vấn đề của Việt Nam là không có công nghiệp lớn, chủ yếu dựa vào bất động sản để phát triển kinh tế. Công ty của anh ta hiện tại vẫn thường xuyên phải nhập khẩu rất nhiều linh kiện từ Trung Quốc sang Việt Nam. Mình thử hỏi rằng có phải người Việt kén chăm họ hơn người Trung Quốc không? Anh ta không đồng ý và nói rằng công ty của anh ta quy mô rất nhỏ nhưng lại có rất nhiều phiên dịch rồi, biết nhiều ngôn ngữ, nhưng tài như vậy ở Trung Quốc lại khó thấy. Anh ta còn nói thêm rằng Trung Quốc cũng không có nhiều công nghệ lối, cho đến bây giờ vẫn chưa nâng cấp được công nghệ. Chính vì thế anh ta phải rời khỏi Trung Quốc và sang Việt Nam làm việc. Sau đó mình chỉ cho anh ta xem bình luận được nhiều người thích nhất dưới video. Mỗi ngày của Hàn Quốc là địa ngục thầy Triều Tiên, nhưng thật ra Hàn Quốc là một trong số rất ít quốc gia phát triển. Câu trả lời của anh ta cũng rất thú vị. Nói về thật ra khoảng mấy năm trước, người Hàn Quốc không nghĩ mình là nước phát triển. Sau Covid-19, khi so sánh với tình hình của các nước khác, người Hàn Quốc mới nhận ra rằng đất nước mình thực sự rất phát triển. Nhưng điều đó không thay đổi được vấn đề là khoảng cách giàu nghèo quá lớn. Mình hỏi rằng anh có vẻ rất bi quan về tương lai Hàn Quốc. Anh ta không đồng ý và nói rằng mình rất lạc quan. Gần đây thị trường chứng khoán Hàn Quốc tăng mạnh vì đã có tổng thống Mỹ đang siết chặt việc các doanh nghiệp lớn thao túng thị trường, cho nên người dân tin tưởng vào thị trường chứng khoán hơn. Từ cuộc đối thoại với anh ta, mình nhìn thấy một tâm trạng của người Hàn đang suy ngẫm. Thù kết chế bộ bị khoảng cách giàu nghèo rất lớn nhưng cũng có niềm tin vào sức mạnh của người dân. Trước đây mình thấy hơi khó hiểu, nhưng sau khi đọc xong sách giáo khoa lịch sử Hàn Quốc mới nhất dành cho sinh viên, may mắn là có bản dịch tiếng Trung, mình nhận ra đó có phản ánh một tinh thần nho giáo lành mạnh của Hàn Quốc, cũng giúp Hàn Quốc có kinh tế kiểu chế bộ tương đối thành công. Theo mình, nếu Việt Nam không tham khảo điều này thì việc học Hàn Quốc để thành lập chế bộ Việt Nam cũng là vô ích.